Xin chào tất cả mọi người. Mình đang ở trong cửa hàng và mình thấy rất là nhiều Squishy. Bây giờ mình sẽ chọn thử và giới thiệu cho các bạn xem. Để giới thiệu. Wow, rất là chậm tăng. Em thích cái này. Ủa, Em thích cái này, em thích cái này. cái bánh mì này. Đúng rồi, cái này không có bỏ. Mình sẽ chọn vài cái. Ui, bánh donut này. Wow. Em lấy con này. Ok. Một cái bánh mì này nhé. 5 cái. Là 4.000 chị này. Ok. Ui. Đây là 6 Squishy mà chúng mình vừa mua. Bây giờ mình sẽ giới thiệu cho tất cả các bạn xem nha. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu trước Squishy to này. Đây là cái Squishy bánh mì. Mùi rất là thơm, rất là chậm tăng luôn. Có cả móc khóa này để chúng mình treo vào cặp hoặc là treo vào chìa khóa xe để khi nào mình chán thì mình sẽ chơi. Rất là tiện lợi. Màu Squishy này nhìn cũng tươi sáng, giống cái bánh thật. Mình rất thích cái Squishy này tại vì nó vừa to này, vừa thơm, vừa chậm tăng. Rất là đẩy tay. Thì Giang chơi thử đi. Đây là cái Squishy mặt cười. Cái Squishy mặt cười này rất là đáng yêu bởi vì có cái môi chu ra và bên cạnh có hình trái tim. Nó mềm mềm nhưng mà nó không chậm tăng. Thả tay ra là nó ra luôn. Nhưng mà mình bóc thấy rất là mềm. Mùi rất là thơm, giống một cái bánh kia. Bây giờ mình sẽ giới thiệu Squishy tiếp theo là Squishy bánh mặt cười nút. Đây, các bạn nhìn thấy không? Đây là mặt cười, lè lưỡi ra này. Cười rất là tươi, híp cả mắt vào. Và hai cái má ửng hồng. Wow, cái Squishy này thì chậm tăng hơn cái Squishy kia. Mình bóp một cái xong một lúc sau nó trồi lên. Đây là bánh bao mini. Ở ngoài có màu trắng, ở trên lại có màu hồng. Cái Squishy này cũng có thể treo móc khóa. Bây giờ mình sẽ giới thiệu đến Squishy màu xanh. Squishy này cũng là mặt cười luôn. Và mặt cười này cười hơi cả răng ra, mắt cũng híp lại, rất là đẹp. Và đây là chiếc bánh màu xanh. Wow, cái Squishy này thì chậm tăng hơn hai cái Squishy lúc đầu. Wow, mình bóp một lúc sau nó trồi lên và trồi rất là lâu. Bây giờ đến Squishy donut. Cái donut thì này thì màu xanh và không có móc khóa. Có cả những cái sô-cô-la ở trên. Mùi rất là thơm và màu cũng rất là đẹp. Mình rất thích màu xanh này. Wow, bóp vừa mềm lại còn vừa chậm tăng nữa. Nhưng mà mỗi tội chiếc bánh này thì nó hơi bé. Cái này giống hệt cái phao bơi luôn. Còn bây giờ mình sẽ giới thiệu đến chiếc bánh cuối cùng. Đây là bánh hình gấu trúc. Cái này thì có móc khóa này, màu nâu nâu, vàng óng, giống như những chiếc bánh vừa mới ra lò ấy. Đây là khuôn mặt gấu trúc rất là dễ thương. Wow, cái bánh này mềm quá, chậm tăng nữa. Wow, mình thích cái này nhất. Cái này vừa đẹp này, thơm nữa, mềm. Cái bánh này lâu hơn này. Cái này nhanh nhất, không cái này rồi cái này. Cái này nhanh nhất. Rồi. Các bạn ơi, Squishy của mình thì mẫu hơi cũ, rất là nó nhỏ nữa, mà chơi cũng rất là thích. Bây giờ video chúng mình đến đây là kết thúc. Các bạn hãy tặng cho chúng một like và hãy comment Squishy mà bạn thích nhất nhé. Đừng quên đăng ký kênh và ấn nút chuông thông báo để nhận nhiều video mới nhất của chúng mình. Còn bây giờ tạm biệt mọi người. Bye bye.